It is a very beautiful thing. You don't know. You don't know its name. I don't know what's its name. If you know its name, please comment its name in this below video. Đây là một con côn trùng rất là đáng yêu. Trong buổi sáng ngày hôm nay thì mình đang quay cái bạn này ở bên ngoài trời. Bạn ấy có một cái cánh bị đau, bị gãy này. It have a broken wing and it can fly